Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức ớt sa tế mà mình hay thấy trong những nhà hàng điểm sắm của Hồng Kông. Công thức đơn giản nhưng mà mình cần có bí quyết và cách làm đúng thì ớt sa tế khi mà làm xong sẽ thơm thiệt là thơm. Mình ăn rất là mềm mướt, không có hề bị khô xác. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món ớt sa tế Hồng Kông này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị tôm khô trước nha. Tôm khô thì mình chọn cái con vừa thôi, không quá nhỏ mà cũng không quá to. Thường tôm khô to cũng không có ngon đâu ha. Công thức này mình cần 150g. Tôm khô này bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, và mình ngâm trong khoảng thời gian là 60 phút. Ớt sa tế thì không thể nào thiếu ớt được, và để làm ớt sa tế thì mình dùng ớt khô nha. Ớt khô thì ở bên Na Uy đó, mình vô trong tiệm Á mình mua. Cái này Diễm có hai cái hiệu, mình dùng hiệu của Thái Lan này hoặc là hiệu của Việt Nam đều được ha. Quan trọng là ớt khô, và cái này là ớt cây nha. Và nó chỉ xay ra như vậy thôi, không phải loại xay nhuyễn mịn. Mình cần 50g. Mình cho khoảng 2 cho tới 3 muỗng canh nước vào trong cái ớt khô này. Mình cứ cho 2 muỗng canh trước rồi mình trộn lên. Nếu mà mình thấy ớt nó vẫn còn khô, tại vì mỗi loại ớt nó cũng hút nước khác nhau đó, thì mình mới cho thêm nha. Trộn lên, mình thấy ớt nó thấm nước, nó mềm, nó mướt như vậy là được. Để ở đây cho ớt nó nở. Mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Ở đây là 100g tỏi đã lột vỏ. Tỏi này mình có thể băm hoặc là làm cho nhanh thì mình cho vào trong cái cối xay để mình xay. Mình xay làm sao cho tỏi nó vừa nhuyễn là được ha. Để Diễm xay xong rồi Diễm quay cho mình xem. Nó xay rất là nhanh, còn mình băm thì lâu hơn. Mình xay vừa nhuyễn như vậy là được, đừng có nhuyễn quá mà cũng đừng có thô quá thì cái ớt sa tế nhìn nó không có được đẹp. Bây giờ lấy một cái chảo nha, mình cho tỏi mình đã xay vào và bây giờ mình mang mình đi phi lên cho nó thơm. Với lượng tỏi là 100g thì Diễm cho vào đây 100ml dầu ăn. Dầu thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Tỏi mình phi riêng như vậy để ớt sa tế mình bảo quản được lâu. Mình có thể cho 100ml dầu hoặc mình đông làm sao cho dầu ngập tỏi là được. Mình chuẩn bị sẵn ở đây một cái rây nha, để tỏi vừa đạt là mình đổ ra liền, chứ mình ngâm tỏi trong dầu lâu thì tỏi nó sẽ chuyển màu, nếu mà vàng quá nó dễ bị đắng. Bật bếp lên thì Diễm để cái số lớn nhất nha. Khi mà mình thấy cái dầu nó sôi lên như vậy rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nhỏ và mình đảo đều tay. Tỏi nếu mà mình không phi lên như vậy, mình để mình xào chung với ớt rồi thì có thể nó chưa có chín kỹ, nó dễ bị lên men. Đó, khi mà mình thấy tỏi nó vừa vàng như vậy thôi, không có quá vàng nha, chỉ vừa vàng khoảng chừng 60-70% là mình nhắc khỏi bếp liền. Tại nếu mà mình phi vàng quá thì ra nó vàng thêm, rồi mình làm chung với sa tế thì nó dễ bị đắng đó. Đó, Diễm đổ liền ra cái rây như vậy. Lúc mà quay phim mình nhìn cái màu nó hơi đậm, nhưng mà ở ngoài thì cái màu nó nhạt hơn nha. Để ở đây, và cái dầu tỏi này chút nữa mình cũng dùng tiếp luôn. Tôm khô sau khi mà ngâm được 60 phút thì bây giờ mình đổ ra cho tôm khô nó ráo nước. Mình đổ tôm khô ra một cái rây như vậy. Một trong những nguyên liệu không thể thiếu để tạo cái mùi đặc trưng cho ớt sa tế này chính là cái mắm tôm khô. Diễm dùng hiệu này của Thái Lan nha. Nếu mà mình không tìm được cái hiệu của Thái Lan thì mình có thể dùng rút trà Huế, hoặc mình dùng đúng cái mắm tôm khô lại càng ngon hơn nữa. Công thức này thì mình cần 30g. Mắm tôm này bây giờ mình cho vào trong một cái chảo, rồi mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn để mình mang lên bếp. Mình sẽ chiên nó lên cho cái mùi nó thơm hơn, nó không còn cái mùi tanh. Thì như Diễm nói, nếu mà mình dùng cái mắm tôm khô thì mình phải mang mình hấp cho cái mắm tôm khô nó mềm, sau đó mình mới mang mình chiên lên với dầu nha. Cái hình của gói mắm tôm khô thì trong video Tương Kim Hương Diễm có quay rồi. Mình cứ để lửa trung bình rồi mình tán cái mắm tôm này ra. Đó, mình chiên ha, và mình thấy khi mà cái mắm tôm này bắt đầu nó sủi bọt lên nhiều như vậy là đạt, và nó tơi ra thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra cái chén nha. Nếu mà mình không làm liền thì mình nên lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại, tại vì cái mùi dễ làm hôi nhà.
Tôm khô sau khi mà để ráo nước chút rồi thì bây giờ Diễm cũng cho vào trong cái cối xay này, mình xay cho nhuyễn. Nếu mà mình không có cối xay thì mình sẽ giã nó ra. Để làm cái ớt sa tế này thì tôm khô á, mình xay cho nó nhuyễn nha, nó tơi như là mình làm ruốc luôn vậy đó. Để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, nó tơi ra như vậy là được nha. Tại nếu còn thô quá khi mà mình ăn nó lại không ngon. Tôm khô sau khi xay xong rồi thì mình cũng mang mình chiên riêng trước nha. Diễm cũng cho vào cái chảo nè. Cái dầu hồi nãy mình phi tỏi đó, Diễm cho hết vào luôn thì nó khoảng 50ml. Và Diễm đông thêm vào đây 100ml dầu nữa. 150g tôm khô thì mình cho khoảng 150ml dầu. Mình chuẩn bị sẵn một cái tô để tôm khô vừa đạt thì mình đổ ra liền nha. Bắt lên bếp thì mình cũng để cái lửa lớn nhất và mình cứ đảo đều thôi. Lúc đầu thì mình thấy tôm khô kiểu như nó hơi ẩm và nó hơi đặc. Nhưng mà bắt đầu cái nước nó bốc hơi nhiều rồi thì bắt đầu tôm khô nó khô ráo, mình sẽ thấy dầu nó nổi lên và nó sủi bọt lên như vậy. Thì mình cứ đảo đều ha. Khi mà mình thấy bắt đầu dầu nó sủi bọt thiệt là nhiều thì lúc đó tôm khô nó cũng khô ráo và nó đạt rồi đó. Là như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra cái tô mình chuẩn bị sẵn nha. Diễm lưu ý là cái tôm khô này sủi bọt mình phải đảo đều ha. Nếu mà mình không đảo thì cái bọt nó có thể trào ra ngoài luôn. Cũng cái chảo này, bây giờ mình lấy ớt mình đã ngâm đó mình cho vào. Dầu thì mình cho 200ml. Hoặc là mình có thể cho 100ml dầu trước rồi lúc xào nếu mà khô thì mình cho thêm cũng được. Nhưng mà Diễm đã canh 200ml này thì Diễm thấy rất là vừa. Bật bếp lên thì mình để lửa lớn. Khi mà mình thấy dầu sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì lúc này Diễm để số 5. Đó, và mình cứ đảo đều cho tới khi mà mình thấy dầu bắt đầu nó ra cái màu vàng, tức là cái màu của ớt ra đó. Thì mình lấy cái mắm tôm khô hồi nãy mình đã chiên đó mình cho vào. Ớt mình xào cũng nhanh lắm thời gian khoảng chừng 1 phút Cho mắm tôm khô vào thì mình đảo thiệt là đều nha. Khi mà mình thấy cái mắm tôm khô nó tỏa lên cái mùi thơm là được. Diễm lưu ý là mình đừng có xào lâu quá thì làm cho cái ớt cháy thì cái vị của sa tế nó cũng dễ bị đắng. Mình thấy cái mùi của mắm tôm khô đã thơm thì mình lấy tôm khô hồi nãy mình đã chiên đó, mình cho vào. Rồi mình đảo đều lên nha, tránh cho ở bên dưới nó bị cháy. Khi mà mình thấy cái hỗn hợp ớt sa tế này nó đã đều rồi thì mình nêm vào đây 10g bột ngọt. Nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình bỏ qua nha. Cho bột ngọt vào thì mình cũng đảo đều. Cho bột ngọt nó hòa đều với lại cái hỗn hợp ớt sa tế này. Thời gian rất là nhanh ha, khoảng chừng 15 cho tới 20 giây Thì mình mới lấy tỏi mình cho vào. Tất cả những nguyên liệu mình đã chiên riêng rồi đó. Vậy lúc mà xào này mình xào cũng nhanh lắm. Và Diễm lưu ý mình đừng có để cái lửa lớn nha. Mình để cho nó sôi nhẹ như vậy thôi. Cho tỏi vào thì mình cũng đảo đều khoảng chừng 15 cho tới 20 giây ha. Lúc này mình thấy rất là thơm luôn. Và thêm một bí quyết để cho cái ớt sa tế này nó mướt, nó mềm, nó không bị khô xác. Đó chính là cái tương hôi xin. Giống như tương ăn phở nhưng không phải là tương ăn phở nha. Mình cần ở đây là 25g. Tương hôi xin thì Diễm dùng hiệu của Ly Kum Ki này. Tương hôi xin của Ly Kum Ki này thì Diễm thấy cái vị nó ngọt. Trong khi Diễm có dùng thử một cái hiệu khác thì cái vị nó mặn hơn. Nhưng mà mình cho 25g thì Diễm thấy nó cũng không có ảnh hưởng nhiều đâu. Cho tương hôi xiên vào rồi thì mình đảo thiệt là đều, thêm khoảng 15 cho tới 20 giây nữa thì mình nhắc khỏi bếp. Lúc này mình thấy thơm thiệt là thơm. Và cái màu thì nó chưa có đậm đâu nha. Nhắc khỏi bếp mình cho liền vào 50ml dầu ăn như vậy để ngắt nhiệt. Mình đừng có lo là lượng dầu nó nhiều nha. Khi mà mình để nguội rồi thì những cái nguyên liệu nó sẽ hút dầu, làm cho nó mềm, nó mướt hơn. Mình đảo thiệt là đều rồi mình để nguội. Diễm thấy mình để 1 ngày thì cái màu tương nó sẽ lên tươi hơn chút và những cái nguyên liệu nó hút dầu nhìn nó mướt, nó ngon hơn. Khi nguội rồi thì mình cứ cho vào trong hũ mình bảo quản ha. Cái này mình bảo quản trong tủ lạnh thì được 6 tháng, bên ngoài thì 3 tháng. Để Diễm mở ra cho mình xem. Cái này là Diễm chỉ mới để được 12 tiếng thôi. Cái màu Diễm thấy nó tươi hơn cái lúc mà mình vừa làm.
Dưới công thức ớt sa tế Hồng Kông này, Diễm sẽ chia sẻ thêm công thức hồng dầu sủi cảo và vịt cây tứ xuyên. Vịt cây tứ xuyên mình có thể dùng chân vịt hay là lưỡi vịt hoặc là lỗ tai heo, bao tử heo vẫn được, rất là ngon luôn. Ớt sa tế Đạt là khi mình ăn mềm mướt, không hề bị khô xác và đặc biệt là rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món ớt sa tế này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.